Mến chào cả nhà, thương chúc cho cả nhà có một ngày làm việc năng lượng và hiệu quả. Sashimi, một nghệ thuật ẩm thực Nhật Bản, luôn gây ấn tượng với vẻ đẹp và hương vị tinh tế. Trong danh mục các loại sashimi, sashimi cá ngừ luôn đứng riêng biệt, độc đáo và luôn được các thực khách sành ăn đánh giá cao. Trong clip này, Huỳnh xin mời cả nhà cùng Huỳnh khám phá quy trình phi lê cá ngừ đại dương ở Risushi, đồng thời tìm hiểu thêm những bí mật chưa từng được các đầu bếp bật mí về việc làm sao để có được một món sashimi cá ngừ hoàn hảo. Và bây giờ xin mời cả nhà khám phá cùng Huỳnh nhé. Xin chào cả nhà nha. Hiện nay là Huỳnh đang đứng với lại chỗ anh Phúc là chủ quán của Risushi ha. Và thực sự là rất là may mắn á, khi mà anh Phúc thông báo cho Huỳnh là anh Phúc vừa về một con cá ngừ rất là to luôn. Và anh Phúc sẽ phi lê cá để chuẩn bị để bán cho khách. Và Huỳnh đã xin phép ảnh là cho Huỳnh quay lại toàn bộ cái cảnh phi lê cá. Và trước tiên á, là để giao lưu với cả nhà mình thì Huỳnh sẽ có một cái câu hỏi đặt cho anh Phúc á, là anh Phúc có thể chia sẻ về bật mí cho em là cái trọng lượng con cá này là bao nhiêu ký? Con cá này là 55 kg. Wow, 55 kg á cả nhà, chắc Huỳnh hơn nó có mấy ký à. Và cái câu hỏi tiếp theo á là anh Phúc có thể chia sẻ cho những khán giả đang xem kênh YouTube Trần Công Huỳnh á, là cái cách mà để phân biệt như thế nào là một con cá ngừ tươi ngon không anh Phúc? Nếu mà nói về con cá ngừ nói riêng và hải sản nói chung, muốn ngon là đồ phải tươi. Nguồn vào và nhanh nhất có thể là nó sẽ tươi, nó ngon. Đó là vấn đề đầu tiên để mà mình phân biệt. Vấn đề thứ hai, nếu mà nói riêng về cá ngừ á, nó có rất là nhiều dòng, mà dòng ngon nhất á là dòng về Bluefin tuna, cái cá ngừ vây xanh. Thì cái đó là dòng cao cấp rồi. Còn hầu hết tất cả các nhà hàng mà bán thông dụng hiện nay á, sử dụng nó sẽ là hai dòng Big Eye và Yellowfin. Big Eye là dòng cá mắt to. Và dòng đó đối với cái nguồn của nhà cung cấp hiện giờ Big Eye cũng không có nhiều. Hầu hết tất cả các nhà hàng mình đang sử dụng nó là Yellowfin. Và cá ngon hay không á, nó nằm ở cái trọng lượng con cá. Nếu mà con cá quá nhỏ thì thịt nó sẽ bị non, độ ngọt nó không tới, thì con cá sẽ càng lớn nó sẽ càng ngon. Và như con cá này là con cá ngừ thuộc dòng gì anh? Cái này là dòng Yellowfin. Con này là Yellowfin. Bây giờ kiếm Big Eye cũng khó lắm. Và anh Phúc có thể bật mí thêm một chút nữa là anh Phúc lấy con cá này từ vùng nào? Cái nguồn cá ngừ của mình nó thường thì hầu hết là từ Phú Yên. Phú Yên là nơi cung cấp cá ngừ tốt nhất của mình. Hầu hết tất cả nhà cung cấp sẽ sử dụng nguồn của Phú Yên. Rồi. Thì nãy giờ cả nhà cũng nghe anh Phúc chia sẻ ha, rất là thật tình luôn á. Và bây giờ thì anh Phúc có thể xẻ con cá ngừ này ra để cho cả nhà theo dõi anh Phúc. Rồi cả nhà chờ xem nha. Cái chỗ này á, hầu hết là mình, tại vì cái dãy chỗ này rất là cứng, nên mình phải lọc nhẹ ở đây để mà chút xíu mình vô dao. Chứ thực sự cái chỗ này á, nếu mà thực sự dao vô không nổi nhiều. Nếu mà thực sự mình ép vô vẫn được, nhưng mà cái khả năng nó sẽ làm bị vỡ cá ở trong. Tại vì đi lê cá là làm gì làm phải tránh được. Đây là lần đầu tiên á, tận mắt Huỳnh chứng kiến cái quá trình mà xẻ thịt một con cá ngừ 55 kg á cả nhà. Thì không biết là nhà mình có ai đã từng xem trực tiếp cái quá trình mà xẻ con cá ngừ chưa? Nếu mà chưa thì cả nhà nhớ theo dõi đến hết video nha. Cá ngừ á là gần như là con cá là thuộc dạng là dòng cá mắc nhất rồi phải không anh Phúc? Chưa hẳn em. Chưa. Nó còn nhiều dòng lắm. Cá ngừ là dòng cá gọi là cá người Việt ăn nhiều nhất. Còn nhiều dòng ngon lắm. Chẳng hạn như là cá Yellowtail nè. Đó mà tiếng Việt là Hamachi. Rồi còn nhiều dòng cao hơn, cá nóc rồi họ rất là mắc. Trước giờ em thấy là tận mắt em thấy là có cá mú cả 20-30 kg á, là tại vì em có người em kinh doanh hải sản ngoài Cam Ranh á, là 20-30 kg là em thấy. Anh đã từng có con cá cam 30 kg ở đây, còn cá mú 20 kg anh cũng đã có ở đây rồi. Là em thấy to nhất rồi, cũng đang nhìn con cá này hết hồn luôn. Nhân tiện trong cái quá trình mà anh Phúc chia sẻ thì anh Phúc có thể nói thêm là
trong cái phần thịt của con cá ngừ á là cái phần nào ngon nhất không anh Phúc, và được thực khách của anh Phúc yêu thích nhất không? Nếu mà ngon nhất Dạ. thì tùy vào sở thích của mỗi người. Dạ. Nếu mà thực sự người ta thích ăn béo nhiều thì Dạ. người ta sẽ phân biệt được là bụng nó sẽ là ngon nhất, mà hầu hết Dạ. người Việt mình sẽ thích bụng. Dạ. Đó, chút xíu anh sẽ cắt ra và anh sẽ chỉ em cái chỗ Dạ. đó, Dạ. chỗ nào là cái bụng. Dạ. Còn những người mà thích ngọt Dạ. thì họ sẽ thích ăn ít béo hơn, thì họ sẽ thích ăn lưng. Dạ. Dạ. Đó, thì nếu mà nói ngon nhất á, thì đó là do sở thích của mỗi người. Dạ. nữa. Dạ. Qua bảo anh bánh cá đó. Nhìn khi mà cả nhà thấy ha, trong cái quá trình mình làm cá, mình làm con cá nhỏ là nó cũng đã không đơn giản rồi, mà bây giờ á, là anh Phúc ảnh phải xử lý con cá tới 55 kg luôn, là cả nhà biết là đòi hỏi cái tay nghề phải như thế nào rồi đó. Wow. Đây là phần lưng của cá. Dạ. Nó độ ngọt nó rất là nhiều. Dạ. Và ít béo. Dạ. Thì nó phù hợp với một số thực khách là không thích ăn béo. Dạ. Như anh Phúc chia sẻ, đây là phần lưng của cá đó cả nhà. Lẹ Bảo ơi, đỡ phụ anh bên kia Bảo ơi. Nếu mà nói về độ ngọt, cái phần từ trên đây trở lên nó cũng là ngọt. Dạ. Tại vì nó là cái phần sát với mang. Dạ. Và sát với xương. Dạ. Thì độ ngọt nó rất là cao. Dạ. Còn mà cái phần đây là nếu mà thực sự gọi tên tiếng Nhật cái này nó là otoro. Dạ. Nhưng mà dòng cá yellowfin của mình đó, dạ. là dòng cá nhỏ nên thực sự ít ai gọi cái này là otoro. Dạ. Thì còn cái phần sát con otoro nó là shintoro. Dạ. Nãy giờ cả nhà nghe anh Phúc chia sẻ rất là nhiều về cái cá ngừ ha, thì như cái video trước là Huỳnh đã có chia sẻ rồi. Nếu mà nói về độ tươi ngon của Ri Sushi á, là Huỳnh tự tin giới thiệu quán với cả nhà luôn ha. Và cũng nhân video này thì một lần nữa khẳng định lại cái câu nói đó của Huỳnh ha. Rồi bây giờ là anh sẽ cạo cái lớp này ra. Cái này á là cái thịt sát xương. Dạ. Mà người Nhật họ thường gọi nó là nakaoshi. Cái phần này rất là ngọt. Dạ. Có thể cuộn cơm. Dạ. Hoặc là có thể làm ăn kiểu mà nakaoshi đông. Dạ. Là cơm tô. Dạ. Rất là ngon. Dạ. Là em nhớ là em coi mấy clip đó là phần này là nạo hết, không coi như là con cá ngừ chỉ bỏ phần xương thôi chứ không bỏ cái phần nào hết, đúng không anh? Nếu mà một số nơi tận dụng á, có thể là lấy xương nấu súp. Dạ. Tại vì cái độ ngọt trong xương của cá ngừ rất là ngọt. Dạ. Chưa hết đó nha bạn. Trong cái quá trình mà anh Phúc đang xử lý con cá thì anh Phúc có thể chia sẻ thêm giúp cho khán giả đang xem kênh YouTube Trần Công Huỳnh đó, là về cái cách làm sao có thể bảo quản được cá ngừ tươi ngon nhất không anh? Bảo quản cá ngừ tươi ngon nhất á, thì thực sự á, mà nói để mà đến với miệng cách ngon thì thực sự bảo quản mát nó sẽ là ngon nhất. Dạ. Còn ở một số nhà một số cái quán ăn đó, tại vì số lượng cá ngừ nó quá lớn, quá nhiều thì buộc lòng người ta phải cấp đông lạnh. Sau đó khi nào mà người ta bán thì người ta sẽ xả ra. Nhưng mà thực sự cái quá trình cấp đông đó và cái lúc xả ra thì rõ ràng chất lượng không thể nào bằng được lúc tươi cả. Nên cá ngừ đó, nếu mà ngon thì anh nghĩ tầm khoảng 3 ngày đổ lại, hoặc là 2 ngày đổ lại thôi, chứ không được giữ lâu quá. Nói chung thì cá phải tầm trong ngày thứ hai là ăn có thể là tốt nhất. Rồi. Nãy giờ là Huỳnh xin chân thành cảm ơn anh Phúc đã dành thời gian ra chia sẻ những cái kiến thức về hải sản nói chung và về cá ngừ nói riêng, và hy vọng là cả nhà mình cũng ít nhiều biết thêm được nhiều cái kiến thức về cá ngừ ha. Và sau đây thì Huỳnh xin chào cả nhà nha, hẹn gặp lại cả nhà trong video tiếp theo. Mỗi miếng sashimi cá ngừ hoàn hảo bắt đầu bằng việc lựa chọn nguyên liệu tươi ngon.
Việc chọn những con cá ngừ đại dương tươi mới và ngoại hình sáng bóng sẽ cho ra những miếng sashimi cá ngừ với hương vị độc đáo. Điều này đảm bảo rằng mỗi miếng sashimi mà thực khách thưởng thức đều là một trải nghiệm thực sự đặc biệt. Sashimi cá ngừ không chỉ là một món ăn tinh tế mà còn là một trải nghiệm về nghệ thuật ẩm thực. Sự tươi mới, hương vị độc đáo và cả kỹ thuật thái mỏng ở Ri Sushi đã biến những phần sashimi cá ngừ ở đây thành một hành trình ẩm thực không thể quên. Chắc chắn sẽ làm hài lòng cả vị giác lẫn trí tưởng tượng của các thực khách. Nhà mình, ai xem đến đây thì cho Huỳnh gửi lời cảm ơn chân thành vì đã bỏ thời gian quý báu của mình ra xem gần hết clip. Nếu cả nhà thấy thích clip này, hãy like và share clip để ủng hộ Huỳnh nha. Nếu cả nhà có điều gì chưa hài lòng về clip, hãy để lại bình luận bên dưới. Huỳnh sẽ đọc và cố gắng điều chỉnh lại cho phù hợp. Hy vọng những thông tin mà Huỳnh chia sẻ trong clip này sẽ giúp cho cả nhà có thêm một cái nhìn đa chiều về món sashimi cá ngừ, cũng như bổ sung thêm một quán sushi ngon vào danh sách các món ngon nên thử ở Sài Gòn. Đừng quên bấm đăng ký kênh bằng cách ấn vào hình đại diện của Huỳnh để xem thêm nhiều clip về ăn uống và du lịch mỗi tuần. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà trong clip kỳ tới.